Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh rất là ngon mà phù hợp để mình làm đãi tiệc nữa. Cách làm thì nhanh gọn đơn giản và Diễm nghĩ nếu mà mình thích dừa thì cái món bánh này mình sẽ rất là thích luôn. Phần bánh nó vừa béo vừa thơm, kết hợp với phần dừa bên trên giòn nè, ngọt nhẹ, rất là ngon. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bông lan bơ dừa này với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị khuôn bánh trước thì mình dùng khuôn bánh hình chữ nhật có kích thước 30 x 40 cm. Diễm lấy một miếng bơ nhỏ và bây giờ mình thoa đều bơ vào trong khuôn để như vậy khi mà mình cho cái tờ giấy nướng bánh vào á, nó sẽ không có bị xê dịch. Mình cắt tờ giấy nướng bánh vừa đủ như vậy là được nha. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị phần nguyên liệu khô. Diễm lấy một cái rây nè để mình rây những cái bột khô cho nó đều với nhau. Bột cho công thức bánh này mình cần 350g và bột mì đa dụng. Tiếp theo là 4g bột nổi. Nếu mà mình thích cái bánh nó nổi xốp hơn nữa thì mình có thể dùng 6g. Và bột nổi mình nên dùng loại double acting nha. Diễm có thêm ở đây là 2g đường vani là 1 muỗng cà phê. Diễm dùng hiệu này. Nếu mà mình không có đường vani thì mình cho 1 muỗng cà phê tinh chất vani cũng được. Rồi bây giờ mình rây cho bột mì nè, bột nổi và đường vani đều với nhau. Bánh bông lan bơ dừa thì nguyên liệu không thể thiếu đó chính là dừa. Dừa đó thì mình dùng cái dụng dừa sấy khô này, mình cần 50g. Diễm thì Diễm dùng hiệu này nha. Dừa sấy khô này thì nó không có đường cũng không có vani gì hết, nhưng mà thực ra Diễm thấy nguyên chất như vậy cái mùi dừa rất là thơm. Mình cho dụng dừa vào chung với lại cái hỗn hợp bột khô, rồi bây giờ mình trộn lên cho thật là đều. Mình phải trộn đều như vậy để khi mà cho vào trong hỗn hợp trứng mình trộn nhanh, làm cho bánh nó nở xốp hơn. Trứng dùng cho công thức này thì mình cần 3 cái trứng gà và Diễm cân luôn vỏ là 65g. Trứng gà này là size lớn ha. Và trứng gà đó mình sẽ tách 3 cái lòng đỏ và 3 cái lòng trắng ra riêng để mình làm thành 2 cái lớp bánh khác nhau đó. Đầu tiên mình sẽ đi làm cái phần cốt bánh trước. Mình cần 250g bơ. Diễm dùng bơ này là bơ có muối, còn nếu mà mình dùng bơ lạc thì mình cho 1g muối vào nha. Bơ mình sẽ để ở nhiệt độ phòng hoặc là mình cho vào trong lò vi sóng mình bật lên 20 giây để cho cái bơ nó mềm. Tiếp theo mình cho 160g đường cát vào chung với bơ và mình bật máy lên tốc độ trung bình, mình đánh cho cái bơ và đường nó tơi xốp lên. Thời gian thì khoảng 2 phút nha. Lượng đường tùy mình ăn ngọt nhiều hay ít, và mình cho ít nhất là 150g và theo công thức gốc thì cho tới 300g lận. Diễm thì Diễm cho 160. Đó, khi mà mình thấy bơ nó chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy, đường nó chưa có tan hết đâu nha. Mình sẽ dùng cái cây quết bột đó, mình tém bơ lại cho gọn. Rồi mình lấy 3 cái lòng đỏ trứng gà hồi nãy mình đã tách ra đó, mình cho từng cái một vào. Mình cho một trứng gà vào trước, sau đó mình bật máy lên tốc độ trung bình ha. Mình đánh khoảng chừng 10 giây à. Cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm đánh trứng luôn đó. Mình lại tiếp tục mình cho thêm một cái lòng đỏ vào nữa. Và mình cũng bật máy lên tốc độ trung bình, mình đánh cho lòng đỏ nó hòa đều vào. Rồi lại tiếp tục cho cái lòng đỏ thứ ba, cũng là lòng đỏ cuối cùng vào. Và lúc này mình sẽ đánh cho cái hỗn hợp trứng nè, bơ, đường này nó thật là đều và nó bong xốp lên. Và lúc này mình đánh cho đường nó tan hoàn toàn luôn ha. Thời gian thì Diễm có canh sau khi mà mình cho cái lòng đỏ cuối cùng vào thì mình đánh thêm khoảng 2 phút nữa. Rồi mình cũng dùng cái cây quết bột đó mình tém cái hỗn hợp lại cho nó gọn. Diễm có thêm ở đây là 250ml sữa tươi. Sữa tươi mình nên để ở nhiệt độ phòng nha, tức là không nóng cũng không lạnh. Mình sẽ cho 1/2 lượng sữa tươi này vào cái hỗn hợp trứng trước. Rồi mình lấy cái bột khô hồi nãy mình đã hòa đều với nhau đó, mình cũng cho 1/2 vào. Và mình bật máy lên, mình để cái tốc độ thấp. Mình đánh cho cái bột này nè, nó thấm vào trong cái hỗn hợp trứng và sữa. Thời gian rất là nhanh ha. Lưu ý là lúc mà cho bột khô này vào mình không có nên khuấy hoặc là mình đánh lâu. Như vậy sẽ làm giảm đi cái độ xốp của bánh. Bánh này nếu mà mình thích ăn thiệt là xốp, mà xốp kiểu tan trong miệng thì mình dùng bột mì số 8 hoặc bột bánh nha. Diễm thì Diễm thấy mình dùng bột mì đa dụng nó dai, nó ngon hơn. Đó, mình tém lại, sau đó mình cho hết cái lượng sữa và 1/2 cái lượng bột khô còn lại vào luôn.
Rồi mình tiếp tục mình bật máy tốc độ thấp nhất và mình đánh cho bột khô này nó thấm đều vào. Thời gian rất là nhanh quá, khoảng chừng 20 giây à. Đó, khi mà mình thấy thấm đều như vậy là mình ngưng máy được, mình đừng có đánh lâu nha. Rồi lúc này mình mới dùng cái cây quét bột đó, mình tém cái phần bột khô trên cái thành của cái tô, làm sao cho nó thấm vào trong cái hỗn hợp ướt là được. Cái hỗn hợp bột nó sẽ đặc sệt như vậy ha. Rồi mình cho liền vào trong khuôn mà mình đã chuẩn bị sẵn đó. Mình trải đều bột ra. Trong lúc này thì mình đi làm nóng cái lò nướng nha. Lò nướng mình sẽ làm nóng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F. Khi mà lò nướng nóng đủ thì mình sẽ cho cái khuôn bánh này vào mình nướng. Mình đặt bánh ở đảnh giữa của lò và mình nướng bánh ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian từ 15 cho tới 20 phút. Tùy khuôn bánh thì mình sẽ nướng làm sao cho cái mặt bánh nó se lại để mình cho cái lớp thứ hai lên trên. Trong thời gian này thì mình đi đánh cái lòng trắng, tức là cái phần bánh dừa trắng ở bên trên. Mình cần đường bột để đánh lòng trắng trứng nha, 250g. Và Diễm lưu ý là cái lượng đường bột này mình không có giảm, mình chỉ giảm đường ở trong cái cốt bánh thôi. Nếu mà không có đường bột thì mình dùng đường cát nhuyễn cũng được. Mình sẽ đánh 3 cái lòng trắng trứng này cho nó bong lên giống như là bọt xà phòng đó. Máy thì mình bật cái tốc độ cao nhất ha. Đó, khi mà mình thấy bong lên như vậy thì mình bắt đầu mình lấy đường đó, mình cho từng muỗng từ từ vào. Mình cho 1 muỗng đường vào thì mình đánh khoảng 5 giây, rồi mình tiếp tục mình cho muỗng đường thứ hai, thứ ba, thứ tư. Cứ lần lượt như vậy cho hết lượng đường. Sau đó mình sẽ tiếp tục mình đánh thêm khoảng 2 phút nữa cho cái lòng trắng trứng nó bóng và nó dẻo đặc như vậy, nó tạo vân ha, không phải cứng nha, mà rất là dẻo. Đó, nhắc lên thì nó chảy nhẹ xuống. Dừa để cho vào trong lòng trắng trứng thì mình cần 125g và cũng là dụng dừa sấy khô. Lượng dừa này mình chia ra làm 2 hoặc 3 lần mình cho vào cái lòng trắng trứng nha. Đó, Diễm lấy 1/3 Diễm cho vào, rồi mình dùng cái phương pháp phô mình trộn nhẹ, hoặc là mình trộn nhanh tay tí xíu cũng được. Thật ra cái bánh này Diễm thấy làm rất là dễ luôn, không có cần đòi hỏi kỹ thuật gì hết. Khi mà thấy cái hỗn hợp đều rồi thì mình cho dừa vào và mình tiếp tục mình trộn cho tới khi mà mình thấy cái dừa khô nó thấm đều vào trong cái hỗn hợp lòng trắng trứng và đường. Nó sẽ dẻo và nó đặc như vậy. Lượng đường bột mình thấy 250g có thể nhiều, nhưng mà khi mình ăn nó sẽ không có ngọt đâu. Tại vì trong đây còn có thêm dừa nữa và kết hợp thêm với lại cái cốt bánh đó. Đây là bánh mà Diễm đã nướng được 20 phút nè. Thì mình thấy cái mặt bánh nó se lại, mình sẽ lấy bánh ra khỏi lò. Rồi mình lấy cái hỗn hợp lòng trắng trứng mình vừa trộn xong, mình cho đều lên trên. Lưu ý là lúc này mình làm nhanh tay và nhẹ nhàng nha. Tại vì có thể cái bánh nó chưa có được cứng, nếu mà mình làm mạnh tay thì lòng trắng nó làm rách cái mặt bánh, lòng trắng nó xuống bên dưới thì nhìn nó không có được đẹp. Và mình nướng nó cũng khó chín hơn. Đó, cứ nhẹ nhàng, mình trải đều ra như vậy. Sau khi trải đều xong thì mình cho vào trong lò và mình nướng liền ha. Lúc này mình sẽ để bánh ở đảnh giữa của lò luôn. Và mình hạ cái nhiệt độ của lò xuống còn 150 độ C, 302 độ F. Và mình nướng ở nhiệt độ này trong thời gian từ 20 cho tới 25 phút. Sau 20 phút thì mình nên canh nha. Bánh chín là cái mặt bánh nó sẽ cứng như vậy và nó chuyển sang cái màu vàng nhạt. Mình cũng có thể dùng cái tăm tre mình xiên vào, cái tăm tre khô ráo là bánh chín. Khi bánh chín rồi thì mình sẽ tắt lò và mình hé nhẹ cái cửa lò nha. Đó, mình hé ra như vậy. Và mình để bánh nguội trong lò luôn. Như vậy giúp cho cái lớp ở bên trên đó, cái lớp marange nó sẽ được giòn. Thời gian để nguội thì khoảng chừng 1 tiếng à. Đây là bánh mà Diễm đã để nguội được 1 tiếng rồi. Đó, mình nghe khi mà mình khỏ đó, cái lớp marange ở trên. Như vậy là mới ngon và mới đạt ha. Mình ăn thì nó giòn kết hợp với phần bánh nó mềm bên dưới. Lúc lấy ra thì mình chỉ cần khựi nhẹ thành xung quanh như vậy, cái chỗ mà mình không có lót giấy đó, rồi mình lấy bánh ra thôi, rất là dễ dàng.
Phần lòng trắng ở trên đó mình nướng đạt thì nó sẽ giòn, khi mà mình lấy ra cái bánh hơi bị bể chút nhưng mà không sao. Cắt bánh này thì Diễm thấy mình nên dùng cái dao răng cưa như Diễm và cái bảng không có nên to, như vậy cắt ra bánh ít bị vỡ hơn, nhất là cái phần ở bên trên đó. Mình cắt ra thành từng miếng ha. Bánh này nếu mà nhà có tiệc mình có thể làm từ đêm hôm trước hoặc là sáng sớm mình làm đều được. Bánh nướng lên thơm lừng và đặc biệt cho ai thích dừa thì sẽ thích lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bông lan bơ dừa này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.